Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ quay trở lại chủ đề về các sĩ quan dành cho không quân. Và mình đã nhận được một câu hỏi của một bạn, đó là với hai chiếc không quân thì chúng ta sẽ chơi những cặp sĩ quan như thế nào. Đây là một chủ đề khá là thú vị và mình sẽ làm video clip này để có thể đưa cho các bạn một góc nhìn phù hợp và dễ chơi đối với những người chơi mà chúng ta đang muốn đầu tư vào các lực lượng không quân. Có thể là chơi từ đầu hoặc là có thể là bây giờ các bạn đang muốn xây dựng đội hình từ đầu. Ok, rồi chúng ta sẽ bắt đầu nhé. Và đừng quên để lại một like, share và subscribe channel của mình. Ngoài ra thì mình cũng có làm một cái phần bình chọn ở trong chính cái video clip này để các bạn cũng có thể bày tỏ quan điểm của các bạn về cái hướng đi và những cái hướng dẫn mà mình đã đề cập ở trong video clip này nhé. Rồi, let's go. Rồi thì ở đây mình có cài đặt sẵn một trong số những cái đội hình mà dành cho các bạn chơi hai không quân, và dĩ nhiên cái tài khoản này của mình thì chưa có đội hình không quân mạnh mẽ, cho nên là mình đang để cái lực lượng không quân nó dạng demo thôi. Nhưng về mặt sĩ quan sẽ là những cái nội dung chính ở trong video clip này, cho nên là các bạn có thể bỏ qua cái điểm yếu kém của chiếc tiêm kích mà mình đang có nhé. Và chúng ta hãy tập trung vào các sĩ quan mà mình sẽ cung cấp cho các bạn sau đây. Đối với những người chơi mà chúng ta quyết định đi theo đội hình không quân từ đầu thì các bạn có thể cân nhắc cô làng nài ngựa không trung để chúng ta có thể nâng cấp ngay trong giai đoạn đầu tiên của máy chủ, khi chúng ta quyết định đầu tư vào toàn bộ cái nguồn lực của mình vào các đơn vị không quân. Đó. Còn nếu như sau này mà các bạn đã có những đơn vị lục quân trước và bắt đầu chúng ta mới chuyển từ lục quân này, hải quân sang các lực lượng không quân, thì khi đó chúng ta sẽ tùy vào từng tình hình và các bản cập nhật của trong trò chơi game để xem có những sĩ quan nào đáng giá hay không, thì chúng ta sẽ lựa chọn sau. Còn ngay thời điểm hiện tại phiên bản 13.1 thì có lẽ các bạn nên bắt đầu với cô nàng nài ngựa không trung. Tại sao lại lựa chọn cô nàng này? Là bởi vì cô nàng này là một sĩ quan có thể chuyên về khả năng gây ra sát thương cao hơn. Và trong giai đoạn đầu tiên thì chúng ta mới có một chiếc tiêm kích khỏe nhất trong đội hình của mình, thì nên ưu tiên về khả năng tấn công để mình có thể sở hữu được cái chiến báo nó đẹp hơn. Đó. Và tướng quầy rượu thì rõ ràng là các bạn có thể focus vào cô làng mũi tên thần thánh hoặc là anh chàng hắc sắc. Cái đấy mình sẽ không đề cập ở trong video clip này, bởi vì nó sẽ cần một cái lộ trình dài hơi hơn. Còn sau khi mà các bạn đã có được cô làng nài ngựa không trung thì đến sĩ quan tiếp theo các bạn sẽ có thể lựa chọn anh chàng cáo bạc. Bởi vì là chúng ta sẽ cần một lượng phòng thủ cho đơn vị máy bay của chúng ta có thể tồn tại và sinh tồn lâu hơn ở trên bầu trời. Và anh chàng cáo bạc là một trong số những sĩ quan vừa mới xuất hiện ở trong cái bản cập nhật gần đây thôi, cho nên là anh chàng này vẫn rất là đa dụng và vẫn rất là có khả năng sử dụng về lâu về dài, ít nhất là trong vòng 6 tháng tới. Thì anh chàng này đã thể hiện được một cái năng lực rất tốt ở trong khả năng phòng thủ ở trên bầu trời. Thế thì các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn giữa anh chàng cáo bạc và anh chàng sao chổi kim ngân. Nhưng mình thiên về cáo bạc nhiều hơn. Các bạn ạ, mình sẽ thiên về cáo bạc nhiều hơn. Bởi vì là nó mới, cho nên là cái thời điểm từ 75 ngày trở đi cho đến cỡ khoảng ngày thứ 180 thì nếu đó chúng ta mới có đủ tượng để nâng cấp được một sĩ quan tiêm kích thứ hai. Còn nếu như các bạn có khả năng đầu tư tượng vàng vào các sĩ quan ngay lập tức thì chúng ta hoàn toàn có thể lựa chọn bài toán khác. Còn ở cái video clip này thì tại thời điểm 13.1 và các bạn mới bắt đầu đầu tư vào lực lượng không quân thì cáo bạc là một trong số những lựa chọn khá là tuyệt vời. Thì cái cặp đôi của chúng ta sẽ là cáo bạc cộng với cô làng nài ngựa không trung. Đó. Và dành cho đơn vị máy bay khởi đầu, có lẽ là mình sẽ khuyến cáo các bạn nên chơi máy bay của Đức. Nó sở hữu cái độ nghênh kích cực kỳ cao và chúng ta có cơ hội để nhận được cái ngoại trang, cái phần da của căn cứ, da của cái đơn vị tiêm kích này ở trong cửa hàng của cấp độ 4. Chính là phần da này nó cung cấp đến tận 7% hỏa lực. Và đây là cái mà chúng ta có khả năng kiếm được. Và ngoài ra thì các phần da khác thì các bạn sẽ phải tiêu tiền vào trong trò chơi game. Ok.
Đấy, thì nên là đơn vị máy bay đầu tiên sẽ nên chơi có lẽ là chơi đơn vị máy bay của Đức. Đó. Sau này thì nếu như các bạn có điều kiện thì chúng ta sẽ chơi thêm một đơn vị máy bay thứ hai, đó là máy bay của Đảng Trật tự, là đơn vị máy bay của màu đỏ ấy. Đó. Thì trong cái câu hỏi mà có một bạn đã đưa cho mình thì bây giờ một đơn vị sẽ là máy bay của Đảng Trật tự và một đơn vị là máy bay của Đức, thì sẽ nên bắt cặp sĩ quan như thế nào. Thế thì sau khi mà chúng ta đã có được hai cái sĩ quan để dành cho máy bay tiêm kích của sư đoàn tiên phong, thì các bạn sẽ lựa chọn tiếp theo sĩ quan thứ ba là cô nàng xà vương Nagarani. Đây là một trong số những sĩ quan cũng đáng giá. Và sau khi chúng ta có cô nàng này thì các bạn có thể triển khai cặp đôi là Nagarani cộng với lại cáo bảng dành cho đơn vị máy bay của Đảng Trật tự. Tại sao lại chọn như vậy là bởi vì máy bay của Đảng Trật tự có khả năng có độ bền cao, có năng lực né tránh tốt, cho nên nó sẽ khá là phù hợp với hai cái sĩ quan này. Bởi vì hai sĩ quan này nó có bộ kỹ năng là tăng cường kháng này, và kháng của đoàn tấn công thường này, kháng sát thương cơ bản này. Đó, và anh chàng này còn có khả năng tạo khiên nữa. Đó, rất khỏe, rất mạnh. Đó. Và xà vương thì đã chứng minh năng lực của cô nàng đấy rồi, cũng có khả năng tạo khiên này, cũng kháng này, hoàn toàn tuyệt vời. Nhá. Đấy, tức là mình đánh giá là hai cái sĩ quan này nó có cái có cái bộ kỹ năng mà có khả năng là hỗ trợ lẫn nhau rất tốt. Đó. Thế thì đối với chiếc tiêm kích thứ hai thì mình sẽ khuyến nghị các bạn là có thể lựa chọn anh chàng sao chổi kim ngân. Một số người chơi sẽ đầu tư vào anh chàng cánh kiếm này. Thực ra cánh kiếm này nó cũng có lợi trong trường hợp mà các bạn đang cần truy đuổi kẻ địch. Chúng ta đánh nhau quần chiến ở trên bầu trời đông và chúng ta đang muốn dí kẻ địch bay ở trên bầu trời, đuổi kịp được kẻ địch, thì anh chàng cánh kiếm là một trong số những lựa chọn tốt. Tuy nhiên là nếu như chúng ta cần một lượng sát thương cao, khả năng tấn công mạnh mẽ hơn thì có lẽ là mình sẽ nghiêng về anh chàng sao chổi kim ngân nhiều hơn là anh chàng cánh kiếm này. Bởi vì đọc bộ kỹ năng các bạn sẽ thấy là nó không bằng cánh kiếm. Nó không bằng anh chàng sao chổi kim ngân. Thế thì sao chổi kim ngân cộng với lại nài ngựa nó lại phù hợp ở cái điểm như thế này. Anh chàng sao chổi kim ngân này có khả năng là gây ra một cái tỷ lệ chí mạng với một đoàn tấn công thường lên đến 10% tỷ lệ chí mạng. Còn cô nàng nài ngựa này của chúng ta cũng có đây này. Đấy. Khi mà chúng ta tấn công với cái đoàn tấn công thường mà xảy ra tỷ lệ chí mạng thì nó lại gây ra lượng sát thương với hệ số là 200. Đấy, tức là cái kỹ năng của anh chàng sao chổi này nó phát huy tác dụng xong thì lại được kế thừa hưởng lợi cho cô nàng nài ngựa không trung. Ngoài ra thì anh chàng này còn có khả năng là tăng cường độ né tránh. Đó, tăng cường khả năng né tránh là độ cơ động này. Cái độ cơ động này nó ảnh hưởng đến khả năng né tránh được. Đấy, né tránh được. Đó. Đấy, và khi mà né tránh được thì anh ta lại tăng hỏa lực lên 35% hỏa lực trong vòng 4 giây cho mỗi lần né tránh được đòn tấn công của kẻ thù. Thì né tránh này ở trong cô nàng nài ngựa nó cũng có cái khả năng né tránh. Đó. Đấy, cho nên là hai cái sĩ quan này nó có khả năng là bổ sung, kế thừa cho nhau, đúng không? Cộng hưởng lẫn nhau để có thể tận dụng tối đa được cái bộ kỹ năng của cả hai luôn. Đấy là mình nhận định là như vậy. Thế thì đối với những trường hợp như thế này các bạn sẽ học tập kỹ năng như thế nào? Với cái cặp đôi đầu tiên dành cho đơn vị máy bay tiêm kích của sư đoàn tiên phong, thì nếu như trong trường hợp mà các bạn đang có đội hình giống mình, tức là chưa có nhiều sĩ quan để chúng ta có thể cân nhắc và lựa chọn, thì mình bắt buộc là dựa vào cái vị thế của mình là đang có cái gì thì mình chọn cái đó. Còn dĩ nhiên là nếu như sau này mà chúng ta có nhiều lựa chọn hơn thì chúng ta sẽ thay thế bởi các kỹ năng tốt hơn nhá. Thì mình sẽ khuyến nghị các bạn là cái kỹ năng đầu tiên là các bạn có thể lựa chọn là với những cái kỹ năng đặc biệt, tức là mình luôn luôn đi kèm là cái sĩ quan chính sẽ là một kỹ năng đặc biệt cộng với một kỹ năng tấn công. Đó, luôn luôn là như vậy. Còn sĩ quan phụ thì sẽ là một kỹ năng tấn công và một kỹ năng cân bằng hoặc là một kỹ năng phòng thủ. Thế trong trường hợp mà đối với dạng phòng thủ, chuyên phòng thủ ở bên dưới thì mình sẽ lại nghiên cứu là nghiêng về một kỹ năng phòng thủ và một kỹ năng dạng cân bằng. Như vậy thì nó sẽ phát huy tối đa cái tác dụng của nó. Thế thì trong trường hợp này thì mình có thể khuyến nghị các bạn học cái bộ kỹ năng như sau. Trước tiên là cặp sĩ quan dành cho tiêm kích của Đức, thì do cặp này sẽ có khả năng tận dụng cái tối đa cái điểm nghênh kích cao của đơn vị máy bay sư đoàn tiên phong.
cộng với khả năng chí mạng tốt, cho nên mình có thể học những cái kỹ năng như thế này. Đầu tiên là tăng cái sát thương khi mà xảy ra chí mạng nó lên 50% nữa, đây là một kỹ năng đặc biệt. Sau đó thì chúng ta có thể học một kỹ năng dạng tấn công, và kỹ năng tấn công tốt dành cho đơn vị này có thể học được từ anh chàng canh kiếm, vừa tăng hỏa lực và vừa tăng cái điểm nghênh kích lên cao hơn. Với sĩ quan thứ hai là nài ngựa không trung, mình sẽ học một kỹ năng tăng cường điểm nghênh kích tiếp theo lên đến 35%, và một kỹ năng cân bằng của anh chàng máy bay ném bom vừa mới xuất hiện, đó là vừa tăng hỏa lực và vừa tăng thêm độ bền. Thì đây là đơn vị máy bay mà sẽ chuyên gây ra sát thương cho đòn tấn công đầu tiên trong giao tranh. Tức là khi mình hai chiếc tiêm kích của mình nó cùng bay vào giao tranh, thì nhiệm vụ của cặp đôi sĩ quan này sẽ phải làm sao là gây ra lượng sát thương sốc đam càng cao càng tốt, để khiến cho đối thủ nhận được nhiều sát thương lớn nhất có thể. Và hy vọng là với cái khả năng chí mạng xuất hiện cộng thêm với điểm nghênh kích cao, nó có thể gây ra được lượng sát thương lớn. Đó. Với cặp đôi sĩ quan thứ hai dành cho máy bay của đảng trật tự thì chúng ta sẽ thiên về khả năng phòng thủ, né tránh nhiều hơn ở trên chiến trường. Cho nên là kỹ năng đầu tiên mình sẽ học của cô nàng phù thủy, tăng cái độ cơ động này lên, giúp cho cái điểm né tránh thêm cao hơn một chút nữa. Và kỹ năng thứ hai thì các bạn có thể hoàn toàn chọn bất cứ một kỹ năng tấn công nào, ví dụ là 15%, hoặc nếu được thì chúng ta có thể lựa chọn kỹ năng tấn công 20% sát thương cơ bản. Và của anh chàng này thì chúng ta sẽ học kỹ năng cân bằng của máy bay ném bom ngôi sao đang lên, vừa tăng sát thương vừa tăng kháng. Và một cái kỹ năng cũng tăng khả năng phòng thủ nữa, đó là tăng độ bền của chiếc máy bay của chúng ta. Ngoài ra thì các bạn có thể lựa chọn một kỹ năng tăng kháng sát thương thay vì là kỹ năng tăng cường độ bền cho đơn vị máy bay đều được. Ok. Hoặc là nếu như các bạn cần lượng sát thương nữa thì chúng ta có thể thay đổi cái kỹ năng phòng thủ này bằng một kỹ năng chuyên về tấn công khác. Ví dụ tăng sát thương 15% hoặc là 20% hoặc là hỏa lực, tùy các bạn thôi. Nhưng mà mình nghĩ rằng cặp đôi này dành cho đơn vị máy bay của đảng trật tự thì nó chuyên về khả năng hấp thụ sát thương thì nó sẽ tốt hơn. Mà đã là hấp thụ sát thương thì chúng ta cố gắng biến nó làm sao cứng cáp nhất có thể. Đó, thì trên đây là một cái hướng chơi và một cái hướng nâng cấp đội hình. Thì các bạn suy nghĩ như thế nào, và có bao nhiêu bạn cũng đang sử dụng cặp đôi như này trong đội hình của mình, thì để lại phần bình luận và chia sẻ thêm về các bộ kỹ năng học tập được cho những người mới để chúng ta cùng nhau tham khảo. Và dĩ nhiên trong giai đoạn đầu thì chúng ta không có nhiều điều kiện về lượng tượng vàng và kỹ năng, thì các bạn có cái gì chúng ta dùng cái đó. Còn sau này chúng ta có nhiều điều kiện kinh tế hơn, chúng ta có thể thay thế các cái kỹ năng này bằng các kỹ năng mạnh mẽ hơn. Tuy nhiên là tướng sau này chúng ta cũng sẽ có những cái vị sĩ quan mạnh mẽ hơn, thì lúc đó mình sẽ làm video clip khác để update thêm cho các bạn. Còn bây giờ có lẽ là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Và chúc các bạn có những trận chiến vui vẻ ở trên bầu trời. Goodbye.